Xin trân trọng kính chào quý nhà đầu tư đã đến với sự kiện công bố kết quả kinh doanh năm 2025 của Công ty Cổ phần Chứng khoán DNSI, mã chứng khoán DSI. Sự kiện được tổ chức với mong muốn mang đến những thông tin đầy đủ, chi tiết và cập nhật nhất về hoạt động kinh doanh của công ty. Và đây cũng là cơ hội để quý vị có thể đặt câu hỏi và giao lưu trực tiếp với ban lãnh đạo công ty. Kính thưa quý vị, tham dự buổi trao đổi ngày hôm nay, tôi xin trân trọng giới thiệu sự hiện diện của ban lãnh đạo công ty, bà Nguyễn Ngọc Linh, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Chứng khoán DNSI, và bà Nguyễn Thị Hà Ninh, Giám đốc Tài chính Công ty Cổ phần Chứng khoán DNSI. Và chương trình hôm nay dự kiến sẽ diễn ra với thời lượng là 60 phút. Và trong phần đầu của chương trình, quý vị sẽ được nghe ban lãnh đạo công ty trình bày về kết quả kinh doanh năm 2025 cũng như những chỉ số nổi bật. Và tiếp theo sẽ là phần hỏi đáp. Quý vị có thể đặt câu hỏi trực tiếp với ban lãnh đạo công ty. Chương trình được phát sóng trực tiếp trên các kênh truyền thông chính thức của Công ty Cổ phần Chứng khoán DNSI, đó là fanpage Công ty Cổ phần Chứng khoán DNSI và YouTube Chứng khoán DNSI. Ngoài ra, xuyên suốt buổi trao đổi, quý nhà đầu tư có thể đặt câu hỏi với ban lãnh đạo công ty bằng cách quét mã QR ở góc phải màn hình và chúng tôi sẽ trả lời quý nhà đầu tư trong phần Q&A. Để chính thức bắt đầu chương trình, tôi xin được trân trọng kính mời bà Nguyễn Ngọc Linh, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Chứng khoán DNSI sẽ bắt đầu phần trình bày của mình về tình hình kinh tế vĩ mô và thị trường chứng khoán trong năm 2025. Xin trân trọng kính mời bà. Kính thưa quý cổ đông, quý nhà đầu tư, năm 2025, Việt Nam đã khẳng định vị thế dẫn đầu về tốc độ tăng trưởng kinh tế trong khu vực Đông Nam Á, với GDP cán mốc hơn 8%, quy mô nền kinh tế vượt mốc 514 tỷ đô, tăng hơn 38 tỷ đô so với năm 2024, GDP bình quân đầu người đạt 5.026 đô. Năm 2025, nền kinh tế cũng thể hiện khả năng phục hồi kiên cường, lạm phát bình quân được kiểm soát ở mức 3,31%, tỷ giá và lãi suất tương đối ổn định, tạo đà cho sản xuất, xuất khẩu và đầu tư phát triển. Tổng kim ngạch xuất khẩu cả năm 2025 đạt 930 tỷ đô, tăng trưởng 18% so với cùng kỳ. Đây là mức kỷ lục chưa từng có trong lịch sử hội nhập kinh tế quốc tế. Trong đó, xuất khẩu đạt 475 tỷ đô, tăng 17%. Nhập khẩu đạt 455 tỷ đô, tăng 19%. Mức thặng dư thương mại năm 2025 đạt hơn 20 tỷ đô. Nhóm FDI xuất siêu 49 tỷ đô. Trong khi đó, nhóm doanh nghiệp nội địa nhập siêu 29 tỷ đô. Kết quả cả năm cán cân thương mại nhập xuất siêu cho thấy khả năng chống chịu của nền kinh tế trước các bất định của thế giới trong năm vừa rồi, đặc biệt là sự kiện Mỹ áp dụng thuế quan đối ứng. Về tỷ giá USD Việt Nam đồng liên ngân hàng mất giá khoảng 3,1% so với đầu năm 2025. Tỷ giá đã mất giá khá mạnh trong 3 quý đầu năm, bất chấp việc chỉ số sức mạnh đồng USD DXY liên tục sụt giảm. Nguyên nhân chủ yếu đến từ nội tại của nền kinh tế trong nước, chênh lệch lớn giá vàng trong nước và giá vàng thế giới, thặng dư thương mại lớn đến từ khối FDI nhưng việc chuyển lợi nhuận về nước lớn hoặc là giữ USD lại ở nước ngoài và nhu cầu thanh toán nợ của kho bạc nhà nước. Trong 2026, Fed sẽ tiếp tục giảm lãi suất nhưng những vấn đề nội tại vẫn tồn tại và 3 lý do tôi vừa nêu trên thì sẽ vẫn tiếp tục duy trì áp lực lên tỷ giá USD và Việt Nam đồng trong thời gian tới. Tín dụng toàn nền kinh tế đến cuối tháng 12 năm 2025 đã vượt 18,4 triệu tỷ, tăng 18% so với cuối năm 2025, vượt mục tiêu tăng 16% của cả năm 2024. Cuối năm có thể thấy lãi suất của các ngân hàng có thời điểm vọt lên từ 6 đến 8%. Trong năm 2026, mặt bằng lãi suất được dự đoán sẽ duy trì ở mức cao hơn năm 2025. Như vậy, kết thúc năm 2025, Việt Nam đã giữ được tăng trưởng theo đúng mục tiêu. Các tín hiệu tích cực được ghi nhận sẽ là điểm sáng tạo đà cho 2026, bao gồm việc tăng tốc giải ngân vốn đầu tư công, lượng khách du lịch phục hồi và FDI giải ngân tích cực. Xuất khẩu tiếp tục duy trì ở đà tăng trưởng 2 con số trong năm tới, ủng hộ cho thặng dư cán cân thương mại. Về thị trường chứng khoán, trong năm 2025, chúng ta có thể thấy đây là một năm đầy biến động. Trong giai đoạn quý 1, VN Index đã khá mất thời gian để giằng co vượt mốc kháng cự dài hạn là 1.300 điểm. Nhưng mà chỉ trong chớp mắt trong tháng 4, thị trường điều chỉnh mạnh từ cơn sốc thuế quan từ Tổng thống Mỹ Donald Trump, làm mất đi toàn bộ thành quả về điểm số của khoảng thời gian trước đó. Tuy nhiên, ngay sau đó thị trường đã phục hồi mạnh mẽ nhờ nỗ lực nhanh chóng ngồi vào bàn đàm phán thuế quan. Chính phủ ngay lập tức cũng ra những chính sách thúc đẩy nền kinh tế như kích thích tăng trưởng tín dụng, tháo gỡ các vướng mắc tại thị trường bất động sản và đặc biệt thị trường chứng khoán đón nhận việc đưa hệ thống KRX đi vào vận hành vào tháng 4 đã mở ra hứng khởi và giao dịch thăng hoa cho giai đoạn quý 2 và quý 3. Trong năm, thị trường chứng khoán cũng đón nhận nhiều thay đổi từ chính sách cho đến chất lượng thị trường. Điểm nhấn đầu tiên là Nghị định 245 về thi hành luật chứng khoán, bao gồm 3 nội dung chính. Thứ nhất, nghị định này giúp cho tất cả công ty rút ngắn quá trình IPO và niêm yết xuống chỉ còn 30 ngày. Điều này sẽ giúp cho quá trình huy động vốn diễn ra nhanh chóng hơn.
Thứ hai là sửa đổi, bổ sung các quy định về chào bán và phát hành chứng khoán ra công chúng. Và thứ ba là tạo hành lang pháp lý để triển khai cơ chế thanh toán bù trừ trung tâm CCP. Những thay đổi này không chỉ giúp nhà đầu tư nước ngoài thuận lợi hơn trong giao dịch mà còn hướng tới mục tiêu đưa thị trường chứng khoán Việt Nam nâng hạng lên nhóm thị trường mới nổi. Với việc rút ngắn thủ tục, minh bạch hóa thông tin và đảm bảo quyền lợi nhà đầu tư, môi trường đầu tư tại Việt Nam sẽ ngày càng tiệm cận thông lệ quốc tế. Đây là yếu tố quan trọng giúp thị trường chứng khoán trở thành điểm đến hấp dẫn trong thời gian tới và trong mắt các quỹ đầu tư nước ngoài. Điểm nhấn thứ hai, trong tháng 10 vừa qua, tổ chức xếp hạng thị trường thế giới FTSE Russell đã công bố thị trường chứng khoán Việt Nam đáp ứng toàn bộ các tiêu chí chính thức và được nâng hạng từ thị trường cận biên lên thị trường mới nổi thứ cấp. Đến tháng 9 2026, Việt Nam sẽ chính thức được đưa vào rổ chỉ số trong kỳ rà soát theo chuẩn FTSE Global Benchmark. Việc nâng hạng là chìa khóa mở ra cho cánh cửa cho dòng vốn ngoại lên tới hàng tỷ đô đổ vào thị trường chứng khoán Việt Nam. Ngoài ra, việc nâng hạng thị trường còn giúp thúc đẩy sự phát triển sản phẩm với việc chuẩn bị triển khai cơ chế giao dịch mới của thị trường như là giao dịch xuyên trưa, giao dịch T0 qua hình thức bán trở về, vay và cho vay chứng khoán và bán khống có kiểm soát. Điểm nhấn thứ ba đó là thị trường chứng khoán Việt Nam đã chứng kiến một làn sóng IPO sôi động sau nhiều năm trầm lắng. Đặc biệt là ở nhóm chứng khoán, 3 thương vụ nổi tiếng như là công ty chứng khoán TCBS, VPBS và VPS đã trở thành điểm nhấn trong những tháng cuối năm 2025. Ngoài ra, thương vụ IPO của công ty cổ phần phát triển nông nghiệp Hòa Phát, mã HPA, công ty con của tập đoàn Hòa Phát cũng diễn ra trong tháng 10. Thương vụ IPO của HPA được thị trường quan tâm khá sôi nổi bởi đây là cổ phiếu hiếm hoi, không phải lĩnh vực tài chính, có kế hoạch bước chân vào sân chơi niêm yết. Tổng huy động vốn cổ phần trong năm 2025 đã đạt kỷ lục 150.000 tỷ đồng, giúp mở rộng quy mô thị trường và tiếp tục được kỳ vọng mở rộng đa ngành hơn trong năm 2026, đặc biệt là các thương vụ thoái vốn nhà nước từ nhiều doanh nghiệp lớn. Như vậy, VN Index kết thúc năm 2025 ở mức 1.784,49 điểm, tăng trưởng gần 41% so với đầu năm. Mức tăng trưởng này vượt xa năm 2021 là tăng khoảng 36% và chỉ đứng sau năm 2017 tăng 48%. Dòng tiền tập trung vào nhóm cổ phiếu vốn hóa lớn, đặc biệt là nhóm cổ phiếu nằm trong hệ sinh thái tập đoàn Vingroup. Giao dịch ở nhóm VN30 chiếm tới hơn một nửa giá trị giao dịch của cả năm của thị trường, áp đảo hoàn toàn so với nhóm vốn hóa vừa 38% và nhóm vốn hóa nhỏ chỉ có 7,7%. Như vậy là nhóm cổ phiếu VN30 đã trở thành động lực tăng trưởng chính của thị trường, trong khi nhóm Midcap chỉ tăng khiêm tốn và nhóm Smallcap gần như là đi ngang do là không thu hút được dòng tiền ở trong năm vừa rồi. Về giá trị của thị trường thì chúng ta có thể nhìn thấy rằng là giá trị giao dịch của thị trường tăng tốc ở trong giai đoạn quý 3 theo đà tăng của chỉ số trước thông tin thị trường chính thức được nâng hạng từ FTSE Russell. Tính chung trong cả năm 2025, giá trị giao dịch bình quân trên cả 3 sàn đạt gần 29.000 tỷ đồng, tăng 39% so với lại cùng kỳ năm trước. Đáng chú ý là chúng ta có phiên giao dịch ngày 29 tháng 7, tổng giá trị giao dịch toàn thị trường là hơn 80.000 tỷ, thiết lập kỷ lục mới. Đây là mức cao nhất trong lịch sử của thị trường chứng khoán Việt Nam. Khối ngoại vẫn tiếp tục xu hướng bán dòng trong năm 2025. Tổng giá trị bán dòng của khối ngoại lên tới gần 135.000 tỷ đồng, tăng hơn 46% so với số kỷ lục ghi nhận trước đó của năm 2024. Nguyên nhân chủ yếu thì vẫn đến từ tâm lý thận trọng trước việc là đồng Việt Nam đồng bị mất giá hơn 3% so với đầu năm. Thêm vào đó, hoạt động tái cơ cấu danh mục của các quỹ đầu tư trước thềm được công bố nâng hạng vào thị trường tháng 10 cũng tạo nên áp lực bán và tái cơ cấu danh mục đầu tư của các quỹ, đặc biệt là các quỹ đầu tư vào thị trường mới nổi. Điểm sáng xuất hiện vào tháng 12 khi khối ngoại đã quay trở lại mua dòng gần 1.700 tỷ đồng. Sự đảo chiều này đã mở ra tín hiệu tích cực từ việc tham gia thị trường trở lại của khối ngoại sau một thời gian dài bán dòng. Có thể thấy trong năm 2026, sức hấp dẫn của thị trường chứng khoán Việt Nam thì cũng có thể được khẳng định nhìn thấy qua cái chart về giá trị hợp lý khi hệ số PA dự phóng ở quanh mức là 15,5 lần. Đây là cái mức dự phóng cũng khá là sát với đường trung bình của giai đoạn 10 năm và thấp hơn so với lại những cái mốc lịch sử khoảng độ tầm PE 21 so với những cái khoảng thời gian trước đó. Động lực cho cái quá trình mà tái định giá lại thị trường
thì cũng sẽ tiếp tục đến từ sự bứt phá của nội lực doanh nghiệp, với mức tăng trưởng lợi nhuận toàn thị trường theo kịch bản cơ sở thì được dự báo là khoảng tầm 17%, và với kịch bản tích cực là gần 27%. Câu chuyện nâng hạng thì sẽ tiếp tục là tâm điểm của năm nay, khi theo thống kê thì những thị trường nâng hạng thường có hiệu suất tích cực trước thời điểm có hiệu lực chính thức. Đối với thị trường Việt Nam thì sẽ là cái thời điểm mà có hiệu lực chính thức thì sẽ là tháng 9 năm 2026 đối với là FTSE Russell, và sau đấy sẽ là lộ trình đến năm 2028 khi chúng ta tiếp tục chinh phục tổ chức tiếp theo là MSCI. Xin trân trọng cảm ơn bà Nguyễn Ngọc Linh, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Chứng khoán DNSE đã có phần trình bày về tình hình kinh tế vĩ mô cũng như là thị trường chứng khoán trong năm 2025. Tiếp theo, tôi xin trân trọng kính mời bà Nguyễn Thị Hà Ninh, Giám đốc Tài chính sẽ tổng hợp kết quả kinh doanh và tình hình tài chính của DNSE trong năm 2025. Xin trân trọng kính mời bà. Xin kính chào các quý vị cổ đông. Thay mặt cho ban lãnh đạo DNSE, tôi xin trình bày tới quý cổ đông về kết quả tài chính của DNSE cho cả năm 2025. Về cơ cấu tài sản, trong năm 2025 vừa qua, công ty đã có mức gia tăng đáng kể về quy mô tài sản. Tổng tài sản đã tăng 42% lên mức 15.139 tỷ đồng so với đầu năm. Trong đó, tăng trưởng nổi bật ở các khoản cho vay tăng 50% lên mức 5.832 tỷ đồng. Tiền và các khoản tài chính tăng lên 39% lên mức 8.800 tỷ đồng. Tại ngày 31 tháng 12 năm 2025, cơ cấu tài sản của DNSE cụ thể như sau. Tiền và tương đương tiền ở mức 511 tỷ đồng, chiếm 3% tổng tài sản. Các tài sản tài chính bao gồm tài sản tài chính ghi nhận thông qua lãi lỗ và các tài sản đầu tư nắm giữ đến ngày đáo hạn, ghi nhận 8.298 tỷ đồng, chiếm 55%. Về dư nợ cho vay margin và ứng trước tiền bán ở mức 5.832 tỷ đồng, chiếm 39%. Ở mức tăng 4% tương đương 499 tỷ đồng là tài sản cố định và các tài sản khác. DNSE vẫn tập trung chủ yếu vào việc thực hiện dịch vụ phục vụ giao dịch của thị trường là cho vay giao dịch ký quỹ và kinh doanh nguồn vốn, chiếm đến 94% cơ cấu tài sản. Chúng tôi đánh giá rằng cơ cấu tài sản năm 2025 của chúng tôi có sự tăng trưởng mạnh mẽ về quy mô, nhưng vẫn giữ được cấu trúc tài chính an toàn là nền tảng quan trọng để DNSE có thể phát triển dài hạn trong những năm tiếp theo. Về cơ cấu nguồn vốn thì tương ứng với tăng trưởng quy mô tài sản, vốn chủ sở hữu đã đạt mức 4.302 tỷ đồng, tăng 7%, và các khoản nợ đạt 9.349 tỷ đồng, tăng 43% so với thời kỳ đầu năm 2025. Về vốn chủ sở hữu chiếm 28% trong tổng nguồn vốn, nợ vay chiếm 62%, trong đó chủ yếu là nợ vay đến từ các ngân hàng thương mại lớn hoặc các tổ chức tín dụng. Các khoản nợ khác chiếm khoảng 10% tổng nguồn vốn, chủ yếu đến từ 2 đợt phát hành trái phiếu dài hạn trong năm vừa qua. Tỷ lệ an toàn tài chính các bạn có thể nhìn thấy trên slide là trong 5 năm trở lại đây thì tỷ lệ này luôn ở mức cao, và đến cuối năm 2025 thì đạt ngưỡng 432%, tức là tỷ lệ này cao gấp đôi so với các quy định của cơ quan nhà nước. Về kết quả kinh doanh năm 2025, về hiệu quả kinh doanh cùng với sự tăng trưởng và phát triển của ngành, DNSE đã có một năm kinh doanh hiệu quả vượt trội. Trong đó, tổng doanh thu của cả năm 2025 đạt mức 1.467 tỷ đồng, tăng trưởng 77% so với cùng kỳ năm 2024, và lợi nhuận trước thuế đạt 340 tỷ đồng, tăng 50% so với cùng kỳ, và hoàn thành lần lượt là 97% và 104% so với kế hoạch mà Đại hội Cổ đông đã đề ra cho năm 2025. Về xu hướng doanh thu và lợi nhuận, như quý nhà đầu tư có thể nhìn thấy trên biểu đồ chi tiết về doanh thu và lợi nhuận của từng năm, xu hướng tăng trưởng rất tích cực. Từ giai đoạn năm 2021 đến nay, DNSE liên tục tăng trưởng về doanh thu, đặc biệt là trong năm 2025 vừa qua, công ty đã có bước tăng trưởng vượt bậc với doanh thu kỷ lục lên đến 1.467 tỷ đồng. Cùng với đó là cơ cấu lợi nhuận của công ty cũng đã có sự chuyển dịch, tạo ra sự cân bằng hơn giữa các mảng kinh doanh cốt lõi của công ty. Trong đó thì doanh thu dịch chuyển một phần sang hoạt động môi giới và doanh thu từ hoạt động tự doanh. Về hiệu suất tài chính, chúng ta có thể nghiên cứu hai chỉ số ROA và ROE chuyển sang các chỉ số hiệu quả sử dụng tài sản và vốn sở hữu. Chúng ta cũng có thể thấy một bức tranh có chiều sâu hơn về hiệu quả hoạt động của DNSE từ năm 2024 đến năm 2025 về chỉ số Return on Assets và chỉ số Return on Equity trượt 12 tháng đều trải qua những biến động theo chu kỳ kinh doanh và sự tăng trưởng về quy mô hoạt động, do tốc độ tăng trưởng doanh thu thấp hơn so với tốc độ tăng trưởng của quy mô vốn chủ sở hữu qua IPO ảnh hưởng đến tỷ lệ ROA và tỷ lệ ROE. Tuy nhiên, các cái chỉ số này đã cải thiện ở mức
là lần lượt là 6,5% ROE và 2,1% ROA trong năm 2025 và phản ánh chất lượng của hiệu quả kinh doanh và khả năng sinh lời hiệu quả ngày càng tăng từ tài sản và vốn chủ sở hữu cho các nhà đầu tư. Đối với kết quả kinh doanh năm 2025, chúng ta có thể nhìn thấy là cơ cấu doanh thu hoạt động của DNSC được đóng góp lớn nhất bởi 3 mảng chính là hoạt động cho vay margin và ứng trước tiền bán, hoạt động môi giới và hoạt động kinh doanh nguồn vốn. Mảng kinh doanh margin chiếm 38% trong năm 2025 và giảm nhẹ so với năm 2024, nhưng vẫn là chiếm tỷ trọng lớn nhất, phản ánh cái nhu cầu sử dụng đòn bẩy của khách hàng duy trì ở mức cao. Về tỷ trọng doanh thu môi giới tăng mạnh từ 19% năm 2024 lên 28% trong năm 2025, đóng góp bởi sự cải thiện của thanh khoản thị trường cũng trong giai đoạn năm 2025 và hiệu quả khai thác khách hàng tốt hơn. DNSC chúng tôi thì kiên định với chiến lược đơn giản hóa đầu tư cho người Việt, dùng công nghệ kết nối nguồn vốn. Chiến lược này đã cho thấy kết quả tăng trưởng rõ rệt khi doanh thu môi giới đã liên tục tăng trưởng mạnh mẽ. Doanh thu môi giới đạt 415 tỷ đồng cho cả năm 2025, tăng trưởng 173% so với cùng kỳ năm 2024 và tăng mạnh 359% so với năm 2021. Về doanh thu môi giới bình quân trên đầu một nhân sự môi giới khách hàng cao cấp đạt con số ấn tượng là 10,8 tỷ đồng trong năm 2025 trên một đầu nhân viên khách hàng cao cấp. Đối với tăng trưởng quy mô vốn và hoạt động nguồn vốn, tiếp nối những thành công về hoạt động tài chính của DNSC trong năm 2024, DNSC tăng trưởng quy mô vốn và duy trì được chi phí vốn tối ưu trong điều kiện thị trường ngày càng cạnh tranh khốc liệt. Với chủ trương kinh doanh nguồn vốn chủ động và linh hoạt, DNSC đã đạt được những thành tựu đáng kể trong việc đa dạng hóa nguồn vốn. Năm 2025 đã phát hành thành công 20 đợt trái phiếu ra công chúng với số tiền tổng hai đợt phát hành là 1.300 tỷ đồng và với tỷ lệ đặt mua của các nhà đầu tư đã vượt 150% so với số lượng trái phiếu được chào bán. Danh sách các nhà đầu tư thì rất đa dạng, bao gồm các công ty quản lý quỹ, công ty chứng khoán và rất nhiều các nhà đầu tư cá nhân. Điều này chứng tỏ sức hút và tiềm năng của DNSC trong mắt các nhà đầu tư chuyên nghiệp. Đây có thể nói là một cột mốc quan trọng trong sự thể hiện tin tưởng của thị trường đối với năng lực tài chính và triển vọng phát triển của công ty trong thời gian tới. Đặc biệt là DNSC đã thiết lập được quan hệ hợp tác với gần 40 ngân hàng và đối tác trong và ngoài nước, bao gồm cả các ngân hàng trong nước và ngân hàng nước ngoài. Trong năm 2025, chúng tôi cũng đã mở rộng quan hệ hợp tác với nhiều ngân hàng trong nước như là ngân hàng BIDV, ngân hàng Vietcombank, ngân hàng Vietinbank, Techcombank hay ngân hàng VIB. Qua đó thì đem lại cái hạn mức tín dụng đạt mức lớn hơn 16.000 tỷ đồng được cấp tại các ngân hàng, bao gồm dưới rất nhiều các hình thức tín dụng khác nhau. Tại thời điểm cuối năm 2025, tổng vay nợ và phát hành trái phiếu của DNSC đạt mức kỷ lục hơn 10.800 tỷ đồng và tăng mạnh 66% so với thời điểm cuối năm 2024. Qua đó phản ánh rõ nét năng lực huy động vốn ngày càng được củng cố, uy tín tín dụng được cải thiện và khả năng tiếp cận các nguồn vốn quy mô lớn của DNSC nhằm phục vụ chiến lược tăng trưởng kinh doanh trong giai đoạn tới. Về kết quả thì việc kinh doanh nguồn vốn đã thu được đó là doanh thu tăng trưởng 24% so với cùng kỳ năm trước, đạt mức 304 tỷ đồng cho cả năm 2025. Với chiến lược DNSC là nền tảng giúp đáp ứng mọi nhu cầu đầu tư tài chính của khách hàng. Riêng mảng kinh doanh nguồn vốn, chúng tôi cũng nỗ lực đưa ra các sản phẩm mới với các tính năng mới như là mở rộng các kỳ hạn linh hoạt của sản phẩm trứng vàng 6 tháng, 9 tháng và 1 năm, mang đến nhiều lựa chọn phù hợp với từng cá nhân. Đặc biệt thì chúng tôi ra mắt sản phẩm tài khoản không ngủ với thông điệp tài khoản không ngủ, sinh lời không nghỉ, với lãi suất hấp dẫn tối đa lên tới 4,3%. Đã đáp ứng được nhu cầu thiết yếu của khách hàng khi chưa thực hiện giao dịch mua chứng khoán thì dòng tiền nhàn rỗi vẫn sinh lời. Đối với hoạt động cho vay ký quỹ, hoạt động cho vay ký quỹ của DNSC cũng cho thấy xu hướng tăng trưởng mạnh mẽ và liên tục khi doanh thu tăng từ 43 tỷ đồng năm 2021 lên 556 tỷ đồng trong năm 2025, tương đương gấp khoảng 13 lần sau 5 năm hoạt động. Riêng trong năm 2025, doanh thu cho vay ký quỹ tăng 54% so với cùng kỳ của năm 2024, phản ánh sự mở rộng nhanh của quy mô hoạt động margin, nhu cầu giao dịch gia tăng của khách hàng và hiệu quả trong chiến lược phát triển phương pháp quản trị margin deal của DNSC. Dư nợ cho vay ký quỹ và ứng trước tiền bán tại thời điểm cuối năm 2025 của DNSC đạt mức cao kỷ lục là 5.832 tỷ đồng, tăng 50% kể từ đầu năm và 389% từ giai đoạn năm 2021. Với hệ thống quản lý xử lý margin deal tự động đã tạo nền tảng cơ bản giúp DNSC có được sự tăng trưởng dư nợ cao kỷ lục, và chúng tôi tự tin với thiết kế này, chúng tôi còn có thể tăng trưởng dư nợ lên mức cao hơn mà vẫn đảm bảo quản trị rủi ro phê duyệt cũng như xử lý khi thị trường có những biến động lớn.
Vâng ạ, xin trân trọng cảm ơn bà Nguyễn Thị Hà Ninh. Tiếp sau đây, xin trân trọng kính mời bà Nguyễn Ngọc Linh, Tổng Giám đốc DNSE sẽ trình bày về kết quả hoạt động trong năm 2025. Xin trân trọng kính mời bà. Trong năm 2025, DNSE đã đạt được những kết quả hoạt động vượt trội, phản ánh hiệu quả chiến lược mà chúng tôi đã theo đuổi kiên định trong thời gian qua. Về tăng trưởng khách hàng và tài sản quản lý, năm vừa rồi đánh dấu một cột mốc quan trọng trong lịch sử phát triển của DNSE khi chúng tôi chính thức vượt qua con số 1,5 triệu tài khoản khách hàng, tăng trưởng 52% so với lại năm 2024. Kết thúc năm 2025, DNSE ghi nhận tổng số tài khoản mở mới đạt hơn 518.000 tài khoản so với tổng lượng tài khoản mở mới ở trên thị trường là hơn 2,5 triệu tài khoản. Thì chúng tôi đã chiếm lĩnh được 20% thị phần tài khoản mở mới trong năm vừa rồi. Điều này đồng nghĩa cứ 5 nhà đầu tư mới tham gia vào thị trường chứng khoán trong năm vừa qua thì có một nhà đầu tư đã tin tưởng, lựa chọn và bắt đầu hành trình tại DNSE. Về số lượng active users tại DNSE cũng đạt được một con số ấn tượng khi có gần 86.000 khách hàng, tăng gấp hơn 2 lần so với cùng kỳ năm ngoái. Về tổng tài sản quản lý AUM của DNSE tại thời điểm 31 tháng 12 thì đã đạt gần 54.000 tỷ đồng, tăng 37,6%, và số lượng cổ phiếu quản lý đạt hơn 2,13 tỷ cổ phiếu, tăng 24% so với cùng kỳ năm trước. Con số này phản ánh sự tăng trưởng bền vững và vị trí ngày càng rõ nét của DNSE trong hệ sinh thái đầu tư chứng khoán tại Việt Nam. Về hoạt động môi giới chứng khoán cơ sở, tổng giá trị giao dịch của khách hàng tại DNSE năm vừa rồi đã tăng 92%, khối lượng giao dịch tăng 73% so với cùng kỳ năm ngoái. Quý 3 là quý ghi nhận đà tăng mạnh mẽ nhất với giá trị giao dịch và khối lượng cổ phiếu vượt cao kỷ lục, đạt lần lượt là hơn 114.000 tỷ đồng và hơn 4,8 tỷ cổ phiếu đã được giao dịch qua DNSE. Nhờ sự tập trung tăng trưởng khách hàng và hoàn thiện sản phẩm, thị phần môi giới cổ phiếu của DNSE trong năm 2025 đã đạt 1,9% trên toàn thị trường, tăng trưởng 38% so với lại năm 2024. Đặc biệt thì trong năm vừa rồi, chúng tôi đã có bước đột phá ấn tượng khi lọt vào top 6 thị phần giao dịch cơ sở tại sàn giao dịch HNX. Kết quả này phản ánh đà tăng trưởng liên tục của DNSE trong nhóm công ty chứng khoán mới nhờ tập trung vào công nghệ, AI, hệ thống sản phẩm linh hoạt và các chiến lược năng động để mở rộng khách hàng. Đánh dấu vai trò của mình tiên phong trong làn sóng phân phối IPO online thì chúng tôi đã có mặt trong các thương vụ lớn nổi bật của năm và đã đạt được thành tích là dẫn đầu về số lượng nhà đầu tư cá nhân đăng ký tham gia trong vai trò đại lý online. Các khách hàng đã được giảm thiểu thủ tục và trải nghiệm liền mạch toàn bộ quá trình tham gia IPO của các cổ phiếu lớn chỉ trên một chiếc điện thoại thông minh. Trong năm vừa rồi thì chúng tôi cũng đã triển khai một số chương trình thúc đẩy giao dịch mang đậm tính sáng tạo và dấu ấn khác biệt, tận dụng khế mạnh game hóa. Các chương trình có thể kể đến như là chương trình Olympic chứng khoán, bao gồm có hạng mục lướt sóng phái sinh và marathon chứng khoán, chương trình tri ân khách hàng như là chương trình thổi nến bung quà mừng sinh nhật của DNSE 18 tuổi. Ngoài ra thì chúng tôi cũng tích cực đổi mới về mặt chính sách và nâng cấp trải nghiệm của các chương trình loyalty gắn kết khách hàng như là nâng cấp chương trình DNSE Pro Club với các chính sách hấp dẫn và mới lạ với trải nghiệm người dùng chứng khoán truyền thống trước đây. Về mảng môi giới phái sinh thì trong năm vừa rồi chúng tôi vẫn tiếp tục bứt tốc ở mảng chứng khoán phái sinh với công nghệ làm động lực chính. DNSE duy trì đà tăng trưởng từ năm trước và giữ vững vị trí top 2 thị phần phái sinh cả năm. Ở trung bình thị phần cả năm vừa rồi đối với mảng giao dịch chứng khoán phái sinh thì chúng tôi đã đạt con số là 21,47%. Tổng khối lượng khớp lệnh cả năm thì đạt hơn 25 triệu hợp đồng, tăng gấp 3 lần so với lại năm 2024. Trong tháng 11 vừa qua, hội thảo DNSE Future Tech Summit 2025 với trọng tâm giới thiệu sản phẩm Open API thế hệ mới đã cho phép những nhà giao dịch xây dựng chiến lược chỉ với 5-10 dòng code và dễ dàng có thể tích hợp giao dịch tại DNSE và sử dụng dữ liệu real time và tích hợp AI tối ưu để nâng cao hiệu suất giao dịch của mình. Qua sự kiện thì chúng tôi cũng thông cáo được kế hoạch mà dự kiến triển khai dịch vụ Colocation Server vào tháng 4 năm nay với mục tiêu
phục vụ những khách hàng có nhu cầu giao dịch tần suất cao, quan tâm tới độ trễ lệnh theo từng mili giây để có thể tối ưu được cái hiệu suất đầu tư của mình. DNSE chúng tôi tự tin là công ty chứng khoán có tốc độ xử lý lệnh nhanh nhất thị trường, mang lại lợi thế vượt trội cho các nhà đầu tư. Lệnh của nhà đầu tư tại DNSE luôn có vị trí ưu tiên tối ưu so với các lệnh ở các công ty chứng khoán khác. Khách hàng thì có thể cảm nhận dễ dàng được lợi thế này khi mà thao tác đặt lệnh và quan sát lệnh của khách hàng được phản ánh tức thì ở trên dữ liệu độ sâu thị trường. Đối với khách hàng mà giao dịch qua API là đối tượng khách hàng sẽ cảm nhận rõ nét nhất cái ưu thế này. Khi giao dịch tại nhiều công ty khác nhau thì các khách hàng phản ánh rằng là cho biết là lệnh đặt qua DNSE luôn là lệnh có độ trượt giá thấp nhất. Tốc độ xử lý lệnh trung bình tính từ lúc nhận tại DNSE cho đến lúc lên sở ở hệ thống KRX thì của chúng tôi là đạt 4,3 mili giây. Tốc độ xử lý lệnh toàn trình từ khi mà khách hàng đặt lệnh lên sở và khách hàng nhận lại được phản hồi từ hệ thống của DNSE thì đang đạt một tốc độ trung bình là dưới 30 giây. Các thông số tốc độ này thì được chính chúng tôi đo đạc và cũng được kiểm chứng bởi rất là nhiều khách hàng khi phản hồi lại với DNSE các thông số tương tự. Trong thời gian tới, chúng tôi sẽ có các kế hoạch triển khai để tiếp tục tối ưu và giảm độ trễ này, hướng tới mục tiêu giao dịch không độ trễ, mang lại trải nghiệm giao dịch tuyệt đối cho khách hàng hướng tới sản phẩm mới như được phép giao dịch trong ngày hay là bán chứng khoán trở về. Về các sản phẩm mang tính chiến lược tiên phong của DNSE thì có thể kể tên đến trợ lý ảo ENSA. ENSA của chúng tôi đã tiếp tục phát triển trong việc ứng dụng công nghệ AI vào lĩnh vực tài chính đầu tư tại Việt Nam. Sau thành công của ENSA 2.0, năm 2025 đã đánh dấu một bước tiến quan trọng với sự ra mắt ENSA Pro, phiên bản nâng cao và khả năng phân tích chuyên sâu và đánh giá đa chiều, mang đến trải nghiệm tư vấn đầu tư toàn diện, chủ động trò chuyện gợi mở thông tin và để phục vụ đến hiện tại là hơn 73.000 người dùng và hơn 1,2 triệu câu hỏi trong thời gian vừa rồi. Sense vẫn tiếp tục duy trì vị trí là trang thông tin thị trường và cổ phiếu, là công cụ giúp nhà đầu tư có thể tra cứu thông tin cổ phiếu nhanh chóng qua các chỉ số tài chính và cung cấp số liệu thống kê đa dạng và đầy đủ cho thị trường phái sinh. Đối với phân tích cổ phiếu thì Sense đã cung cấp các chỉ số tài chính chính, báo cáo tài chính, báo cáo thu nhập được tính toán đặc trưng cho từng ngành nghề. Đối với thị trường phái sinh thì Sense có một trang thông tin phái sinh là website duy nhất cung cấp đầy đủ dữ liệu về thị trường phái sinh trên thị trường, bao gồm dữ liệu về tổng giá trị giao dịch thị trường, hợp đồng mở, số liệu về giao dịch thời điểm và tích lũy của giao dịch tự doanh và nhà đầu tư nước ngoài. Chỉ sau một năm ra mắt thì cái trang Sense cảm nhận thị trường của chúng tôi đã đạt được những cái kết quả ấn tượng. Như cuối năm kết thúc năm vừa rồi thì chúng tôi đã có thêm 1,9 triệu người dùng mới, tăng trưởng ở cái mức là 4 lần so với lại năm 2024. Sản phẩm Trading Ideas, ý tưởng đầu tư, là công cụ đồng hành lý tưởng cho người nhà đầu tư mới khi tham gia thị trường còn ít kinh nghiệm. Năm 2025 đã ghi nhận tổng số người dùng lũy kế là đã đạt hơn 10.000 user sau 10 tháng go live. Sản phẩm duy trì tỷ lệ thắng cao hơn 65,6%. Cụ thể là tổng số khuyến nghị là 370 deals và trong đó có 240 deals đã mang lại lợi nhuận cho nhà đầu tư. Hiệu suất đầu tư của cả danh mục khuyến nghị thì đã đạt 56% từ năm 2024 và trong 2025 là 21%. Lệnh AI là tính năng được ra mắt cho phép khách hàng đặt lệnh cơ sở áp dụng công nghệ AI để tự động chia lệnh từ khối lượng lớn thành những cái lệnh nhỏ hơn, giúp tối ưu hóa hành trình thực thi giao dịch và giảm thiểu tác động tới thị trường. Trong năm vừa rồi thì lệnh AI đã thu hút hơn 9.000 người dùng đăng ký sử dụng và xử lý hơn 11.000 lệnh đặt. Đặc biệt là thú vị là nhóm nhà đầu tư cá nhân vốn vừa và nhỏ lại là đa số người dùng, mang tính chất trải nghiệm và cũng rất là đánh giá cao tính năng này của chúng tôi. Với việc mà chúng tôi cung cấp 2 mô hình thực thi linh hoạt, lệnh AI đã hỗ trợ nhà đầu tư tối ưu hóa quá trình giao dịch, đặc biệt là cho các lệnh có khối lượng lớn của mình. Về hoạt động cho vay ký quỹ, Margin Deals, thì chúng tôi tiếp tục xây dựng hệ sinh thái vay toàn diện trong năm nay với bộ sản phẩm vay hỗ trợ mọi nhu cầu của nhà đầu tư như là bộ sản phẩm miễn lãi R3, 5, 10
sản phẩm vay cá nhân hóa Phoenix và bộ danh mục ưu đãi 5,99, 9,99%. Đặc biệt là danh mục chép portfolio, danh mục gợi ý mã cổ phiếu có tiềm năng tăng trưởng trong tháng đi kèm với lãi suất ưu đãi 5,99 đã thu hút rất là nhiều nhà đầu tư tham gia vào những cái cổ phiếu ở trong danh mục này và cũng như là được thị trường đón nhận. Về phương diện hệ thống, DNSE tiếp tục khẳng định vai trò tiên phong trong việc vận hành mô hình quản trị vay theo từng deal, tạo nền tảng cho việc quản lý, giám sát và phân bổ nguồn vốn một cách chủ động, linh hoạt và chính xác hơn. Năng lực hệ thống đã giúp cho chúng tôi đáp ứng ngày càng tối ưu hơn các nhu cầu vay vốn phức tạp và đa dạng của khách hàng trong bối cảnh thị trường biến động liên tục. Nhờ đó thì số lượng khách hàng mà active của sản phẩm vay ký quỹ trong năm 2025 đã tăng mạnh, đạt trên 10.000 khách hàng và đây là con số gấp đôi so với lại những gì mà chúng tôi đã làm được ở trong năm 2024. Về sản phẩm thu nhập cố định Fixed Income thì trong năm vừa rồi đã đánh dấu bước tăng trưởng mạnh mẽ với trọng tâm là tối ưu hóa dòng tiền nhàn rỗi của khách hàng và gia tăng cái mức độ gắn kết của khách hàng chủ động với giao dịch tại DNSE. Sản phẩm trứng vàng tiếp tục khẳng định vị trí tính năng hấp dẫn đối với khách hàng tại DNSE. Trong năm, số dư bình quân của trứng vàng đã tăng gấp 5 lần so với năm 2024 và đặc biệt sôi động trong nửa cuối năm nhờ việc bổ sung những cái mã trái phiếu an toàn và lợi suất hấp dẫn vào trong danh mục đầu tư của mình. Thông tin lợi suất thực nhận được minh bạch đã giúp cho khách hàng dễ hiểu và thuận tiện theo dõi biến động tài sản. Những cải tiến này thì đã giúp trứng vàng trở thành giải pháp đầu tư dễ tiếp cận và phù hợp với nhu cầu ngày càng đa dạng của khách hàng. Trong bối cảnh thị trường chứng khoán tăng trưởng tích cực vào nửa cuối năm thì tài khoản không ngủ đã ghi nhận hiệu quả rõ nét với giá trị tiền của nhà đầu tư tăng gấp 2 lần sau khi sản phẩm được đưa vào vận hành. Đồng thời giá trị giao dịch chứng khoán của khách hàng cũng tăng đột biến. Kết quả này thì cho thấy là DNSE chúng tôi đã nhanh nhạy nắm bắt được nhu cầu của người dùng để kịp thời đưa ra những tính năng và sản phẩm trọng tâm đúng thời điểm. Về hoạt động đối tác và phát triển cộng tác viên trong năm nay thì qua kênh hợp tác B2B2C chúng tôi đã ghi nhận một thành quả đó là gần 400.000 tài khoản được mở mới. Qua kênh này duy trì tốc độ mở mới tài khoản rất là đáng ấn tượng của chúng tôi. Kết quả này thì đã đến từ việc duy trì và đẩy mạnh hiệu quả triển khai mô hình hợp tác với các đối tác hiện hữu như là Zalo Pay. Đồng thời thì chúng tôi cũng mở rộng hợp tác với những đối tác mới trong khối tài chính như là ngân hàng MBBank. Qua đó thì giúp gia tăng độ phủ kênh phân phối, tối ưu hành trình mở tài khoản và nâng cao hiệu quả chuyển đổi khách hàng. Trong giai đoạn những cái tháng đầu năm của năm nay thì sẽ chính thức triển khai mô hình này với đối tác khác ở trong ngành tài chính, chẳng hạn như là Cách by VPBank, đánh dấu bước đầu trong việc đẩy nhanh tiến độ mở rộng mô hình hợp tác với nhiều đối tác ngoài thị trường. Năm 2025 cũng đánh dấu bước phát triển mạnh mẽ của Saco, bạn đồng hành đầu tư với tốc độ tăng trưởng vượt bậc, khẳng định vai trò là một trong những động lực quan trọng của DNSE. Chương trình đã thu hút hơn 3.000 Saco đăng ký mới, tăng trưởng 170% so với năm trước. Giá trị giao dịch ghi nhận mức tăng trưởng ấn tượng với gần 64.000 tỷ đồng, tương đương cái mức tăng trưởng 140% so với cùng kỳ. Hoạt động giao dịch chứng khoán phái sinh cũng ghi nhận sự bứt phá với hơn 1 triệu hợp đồng phái sinh được khớp lệnh qua hệ thống Saco của chúng tôi, tăng 31% so với cùng kỳ năm ngoái. Chương trình bạn đồng hành đầu tư Saco thì không chỉ mở rộng mạng lưới khách hàng mà còn đóng góp đáng kể vào doanh thu về giao dịch và cũng như là doanh thu của DNSE. Về các hoạt động truyền thông thương hiệu trong năm 2025 thì DNSE đã được vinh dự nhận các giải thưởng lớn như là Asian Banking Finance 2025, nền tảng chứng khoán của năm và sản phẩm đầu tư đột phá của năm. Đây cũng là năm thứ 3 liên tiếp DNSE vinh danh vinh danh ở hạng mục giải thưởng này. Tiếp theo thì chúng tôi được vinh danh ở top 10 thương hiệu mạnh tiên phong đổi mới sáng tạo. Đây là nằm ở trong hạng mục của chương trình Thương hiệu mạnh Việt Nam 2025. Chúng tôi cũng được vinh danh ở trong top 10 công ty chứng khoán có dịch vụ bán lẻ tốt nhất Việt Nam tại Diễn đàn Đầu tư Việt Nam VIF năm 2026. Và chúng tôi tiếp tục duy trì được đánh giá là công ty hay là nơi làm việc tốt nhất năm cho cái kỳ 2025 và 2026. Với sự bền bỉ trong việc xây dựng thương hiệu, công ty chứng khoán công nghệ hàng đầu với sứ mệnh
đơn giản hóa đầu tư cho người Việt, DNSI đã triển khai các hoạt động truyền thông về thương hiệu, sản phẩm phong phú và sáng tạo trên các kênh báo chí, truyền hình và mạng xã hội. Chúng tôi có chiến dịch cung cấp kiến thức chuyên sâu cho nhà đầu tư như là chương trình Radar đầu tư này, podcast tài chính cá nhân DNSI hợp tác với VN Express, kênh TikTok và YouTube tài chính cá nhân, 1 phút đốt ví, và không thể không kể đến hệ sinh thái Bò và Gấu, kênh giải trí chứng khoán hàng đầu Việt Nam. Với mong muốn đưa chứng khoán một bộ môn kiến thức khô khan tiếp cận với tầng lớp nhà đầu tư, mọi tầng lớp của nhà đầu tư, thì chúng tôi đã tiên phong xây dựng hệ sinh thái Bò và Gấu trong những năm qua. Bò và Gấu đã tiếp cận và ảnh hưởng hiệu quả tới cộng đồng nhà đầu tư nhờ kiến thức và thông tin chứng khoán được chia sẻ một cách hài hước, vui nhộn, đơn giản. Qua đó thì cũng giúp củng cố nhận diện thương hiệu và kết nối thông tin về các sản phẩm tài chính chứng khoán. Như vậy là tôi đã trình bày xong phần tổng kết hoạt động kinh doanh của công ty cổ phần chứng khoán DNSE trong năm 2025. Thì xin phép được chuyển sang phần tiếp theo. Vâng ạ, xin trân trọng cảm ơn bà Nguyễn Ngọc Linh và bà Nguyễn Thị Hà Ninh với những chia sẻ rất là đầy đủ và chi tiết về tình hình hoạt động kinh doanh của DNSE trong năm 2025. Và tiếp theo đây thì mời quý vị đến với phần 2 của chương trình, đó là phần hỏi đáp trực tiếp với ban lãnh đạo DNSE và với sự tham gia trả lời của bà Nguyễn Ngọc Linh và bà Nguyễn Thị Hà Ninh. Như đã chia sẻ thì quý vị có thể đặt câu hỏi trực tiếp với ban lãnh đạo công ty thông qua việc quét mã QR bên góc phải màn hình và ban lãnh đạo công ty sẽ trả lời. Quý vị cũng có thể đặt câu hỏi và để lại địa chỉ email và gửi email trực tiếp về địa chỉ ir@dnse.com.vn và chúng tôi sẽ liên hệ phản hồi qua email ngay sau chương trình. Chúng tôi nhận được câu hỏi đầu tiên từ nhà đầu tư Phạm Quang Khánh với nội dung như sau ạ. Dưới bối cảnh lãi suất trong nước có xu hướng tăng trở lại, thị trường chứng khoán có thể chịu ảnh hưởng như thế nào trong năm 2026? Và với câu hỏi này thì tôi xin được kính mời bà Nguyễn Ngọc Linh, Tổng Giám đốc DNSE sẽ đại diện trả lời. Xin kính mời bà. Xin cảm ơn bạn Khánh. Có thể nói là thị trường chứng khoán luôn luôn có một cái độ nhạy cảm nhất định với xu hướng của lãi suất, đặc biệt là những cái phản ánh có thể nói là cũng khá là mạnh mẽ ở trong ngắn hạn. Thì theo dự báo trong năm nay lãi suất huy động có thể tăng thêm khoảng 50 điểm cơ bản so với lại 2025 trong một cái bối cảnh là cái phần tăng trưởng huy động tiếp tục thấp hơn cái phần tín dụng. Thì điều này nó sẽ làm gia tăng chi phí vốn của doanh nghiệp cũng như là ảnh hưởng đến biên lợi nhuận và từ đó tạo áp lực điều chỉnh đối với mặt bằng định giá của các cổ phiếu ở trên thị trường. Tuy nhiên thì các bạn đầu tư nhiều năm thì mình cũng có thể thấy rằng là ở trong những cái lo ngại, trở ngại của thị trường thì luôn luôn có những câu chuyện tích cực mà chúng ta cũng có thể kể đến và hướng tới ở trong năm tới. Thì đầu tiên thì chúng ta cũng có thể thấy là cái câu chuyện nó sẽ xuyên suốt trong năm sau sẽ là câu chuyện về nâng hạng thị trường chứng khoán Việt Nam. Thì theo đánh giá của tôi thì đây sẽ là một cái câu chuyện mở ra cái cơ hội và động lực về sự tăng trưởng của thị trường trung và dài hạn. Thì việc nâng hạng này nó không tạo ra một cái sóng ngắn hạn tức thời mà nó có ý nghĩa quan trọng về mặt cấu trúc và giúp thị trường từng bước tiếp cận dòng vốn dài hạn từ các quỹ đầu tư theo chỉ số và các tổ chức toàn cầu. Như thế thì mình có thể nhìn thấy được rằng là trong năm 2026 thì thị trường sẽ vẫn tiếp tục được nhìn nhận là giai đoạn có những cái cơ hội cũng như là những cái thách thức giống như hàng năm. Năm nào chúng ta cũng sẽ có những cái câu chuyện về cơ hội chung và năm nào cũng sẽ có những cái câu chuyện về thách thức. Thì áp lực tỷ giá hay là câu chuyện về mặt bằng lãi suất và có cái câu chuyện mình sẽ kỳ vọng lớn hơn là kỳ vọng khi mà thị trường chứng khoán Việt Nam được nâng hạng thì ở đó là đồng nghĩa với việc rằng là chúng ta luôn luôn có những cái cơ hội bên cạnh những cái rủi ro hay là những cái hạn chế của thị trường. Thì chính vì thế cho nên là cái câu chuyện lãi suất thì cũng sẽ là một trong những cái điểm mà chúng ta quan tâm khi mà đầu tư trong năm 2026. Nhưng mà bên cạnh đó thì chúng ta cũng sẽ còn những cái cơ hội thị trường khác và cũng có thể nhìn thấy cái cơ hội mà chúng ta nhìn thấy nó rất lớn, đấy là từ cái câu chuyện nâng hạng thị trường. Thì đó là một số những cái quan điểm của tôi khi mà nói về khi mà đề cập đến cái câu chuyện mà những cái cần quan tâm ở trong thị trường ở trong năm tới. Xin cảm ơn bà Nguyễn Ngọc Linh ạ. Và câu hỏi tiếp theo chúng tôi nhận được đến từ nhà đầu tư Tiến Đạt. Trong bối cảnh thị trường điều chỉnh và mặt bằng lãi suất huy động có xu hướng tăng, DNSE định hướng chiến lược cho vay margin như thế nào để vừa kiểm soát rủi ro, vừa duy trì hiệu quả kinh doanh? Vâng ạ, câu hỏi này thì tôi xin được kính mời bà Nguyễn Thị Hà Ninh, Giám đốc Tài chính DNSE sẽ đại diện trả lời ạ. Xin kính mời bà. Xin được cảm ơn câu hỏi của quý nhà đầu tư. Thay mặt cho ban lãnh đạo tôi cũng xin được phép được giải đáp câu hỏi của bạn như sau.
Về trong bối cảnh của thị trường điều chỉnh về mặt bằng lãi suất như hiện nay thì DNSC của chúng tôi cũng không nằm ngoài cái sự biến động chung của thị trường, và chúng tôi cũng cố gắng huy động các nguồn vốn rẻ để có thể cung cấp cho khách hàng được một mức lãi suất hợp lý hơn. Và để duy trì được cái hiệu quả kinh doanh và có thể phục vụ được nhu cầu của các khách hàng, chúng tôi xác định là yếu tố cạnh tranh thì bên cạnh yếu tố về lãi suất thì các yếu tố như là tỷ lệ cho vay, danh mục cho vay hay là phương pháp quản trị đơn giản để có thể đáp ứng được nhu cầu vay margin của quý khách hàng. Và với nền tảng quản trị rủi ro tự động đã được thiết lập vận hành trong thời gian vừa qua thì DNSC chúng tôi tự tin khẳng định là có thể phục vụ được nhiều khách hàng với nhiều yêu cầu về sản phẩm margin. Điều này phù hợp với chiến lược phát triển sản phẩm margin phục vụ được đa dạng khách hàng dựa trên một nền tảng công nghệ vững mạnh. Xin cảm ơn câu hỏi của quý nhà đầu tư. Xin cảm ơn bà Nguyễn Thị Hàn Ninh ạ. Và câu hỏi tiếp theo đến từ nhà đầu tư Nguyễn Diệu Nga như sau ạ. Hiện Bộ Tài chính đã ban hành kế hoạch triển khai quyết định 2014 QĐ-TTG của Thủ tướng về phê duyệt Hiện Bộ Tài chính đã ban hành kế hoạch triển khai quyết định 2014 QĐ-TTG của Thủ tướng về phê duyệt đề án nâng hạng thị trường chứng khoán Việt Nam. Một nội dung đáng chú ý là nghiên cứu cơ chế vay, cho vay chứng khoán và bán khống có kiểm soát thông qua giao dịch trở về và giao dịch trong ngày T0, dự kiến hoàn thành trong giai đoạn 2026-2028. DNSC đã chuẩn bị gì cho các sản phẩm như T0 và bán khống có kiểm soát? Với câu hỏi này thì tôi xin được kính mời bà Nguyễn Ngọc Linh sẽ đại diện trả lời ạ. Xin kính mời bà. Xin cảm ơn bạn. Một câu hỏi rất là hay về phần chuẩn bị của DNSC thế nào cho giai đoạn thị trường giao dịch mới ở trong thời gian tới. Chúng tôi có thể chia sẻ được rằng là DNSC nhìn nhận các cơ chế giao dịch trong ngày như là T0, vay và cho vay chứng khoán và bán khống có kiểm soát thì đây là một cái bước phát triển tất yếu của thị trường khi mà Việt Nam tiến gần hơn đến chuẩn mực giao dịch của quốc tế. Từ những cái giai đoạn trước và trong năm nay 2026 thì chúng tôi đã và đang chuẩn bị về mặt hạ tầng công nghệ cũng như là sản phẩm để xây dựng các tính năng mới để đón đầu cơ chế giao dịch mới này của thị trường. Tại DNSC thì chúng tôi chú trọng thông qua công nghệ mang tới những trải nghiệm tối ưu, đơn giản nhất cho nhà đầu tư với tốc độ lệnh tối ưu. Độ trễ đặt lệnh end-to-end của 99% yêu cầu thì duy trì dưới 30 mili-giây. Trong đó riêng phân đoạn xử lý nội bộ của DNSC thì cũng chỉ dưới 50 mili-giây khi hệ thống hoạt động tại ngưỡng là hơn 100.000 lệnh một giây. Về mặt hạ tầng công nghệ thì chúng tôi tiếp tục đầu tư vào các nền tảng hiện đại và cao cấp, tiêu biểu là hệ thống của IBM Linux One File, đáp ứng các tiêu chuẩn cao về an toàn, bảo mật, an ninh mạng, đảm bảo cho hoạt động an toàn của doanh nghiệp với công nghệ mã hóa an toàn trước các mối đe dọa lượng tử. Hệ thống đồng thời giúp tối ưu chi phí vận hành với mức độ sẵn sàng cao, tích hợp sẵn sàng năng lực AI nhằm nâng cao hiệu quả suy luận và cải thiện hiệu quả sử dụng năng lượng. Song song đó, DNSC vận hành các trung tâm dữ liệu đạt chuẩn quốc tế tại cả Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, kết nối trực tiếp với trung tâm dữ liệu host tại Thành phố Hồ Chí Minh, đảm bảo được tốc độ ổn định và liên tục của hệ thống. Chúng tôi tin rằng trong bối cảnh thị trường chuyển sang giai đoạn nâng hạng, lợi thế cạnh tranh sẽ thuộc về những công ty chứng khoán có nền tảng công nghệ vững vàng, quản trị rủi ro tốt và tư duy phát triển dài hạn. Xin cảm ơn bà Nguyễn Ngọc Linh ạ. Câu hỏi tiếp theo đến từ nhà đầu tư Xuân Trường. Trong năm 2025, DNSC ghi nhận những điểm nhấn nào về kết quả kinh doanh? Đồng thời, công ty đã và đang cân bằng như thế nào giữa mục tiêu tăng trưởng doanh thu, lợi nhuận và chiến lược đầu tư vào hạ tầng công nghệ? Với câu hỏi này thì chúng tôi xin được mời bà Nguyễn Ngọc Linh, Tổng giám đốc DNSC sẽ trả lời ạ. Xin kính mời bà. Năm 2025 thì là một năm mà chúng tôi duy trì được đà tăng trưởng tích cực trong bối cảnh thị trường có nhiều biến động. Lũy kế trong năm 2025, doanh thu của chúng tôi đã đạt 1.467 tỷ đồng, hoàn thành 97% kế hoạch năm và tăng trưởng 77% so với năm 2024. Lợi nhuận trước thuế thì đạt 340 tỷ đồng, hoàn thành 104 kế hoạch của năm 2025 và ghi nhận mức tăng trưởng vượt trội 50% so với năm 2024. Song song với kết quả kinh doanh, DNSC vẫn kiên định với chiến lược đầu tư dài hạn cho công nghệ. Đối với chúng tôi thì công nghệ không là hạng mục chi phí ngắn hạn mà là nền tảng tạo lợi thế cho việc cạnh tranh bền vững. Việc đầu tư vào hạ tầng, dữ liệu và tự động hóa thì giúp chúng tôi kiểm soát tốt hơn chi phí vận hành, nâng cao được trải nghiệm của người dùng và đặc biệt là quản trị rủi ro hiệu quả hơn. Nửa đầu năm thì DNSC đã tập trung vào đầu tư hạ tầng và phần mềm phục vụ cho việc triển khai hệ thống công nghệ thông tin KRX vào tháng 5 2025. Trong đó nổi bật là gateway mới đặt tại Thành phố Hồ Chí Minh, tối ưu kết nối đến hệ thống KRX, cùng với hệ thống Core được nâng cấp theo yêu cầu của hệ thống mới. Vào cuối năm 2025 thì chúng tôi đã chốt phương án đầu tư
xây dựng trung tâm dữ liệu mới DC2 đặt tại thành phố Hồ Chí Minh, hướng tới cái mục tiêu mang lại trải nghiệm tốt hơn cho khách hàng tại khu vực phía Nam, và đồng thời triển khai dịch vụ co-host cùng với nâng cao mức độ sẵn sàng khi hệ thống DC2 có thể sẵn sàng thay thế cho hệ thống DC1 đặt tại Hà Nội trong những cái trường hợp mà có thảm họa hay có sự cố xảy ra. Năm 2026 chúng tôi sẽ tiếp tục đầu tư cho hạ tầng của trung tâm dữ liệu DC số 2 để hoàn thiện hơn. Dự kiến toàn bộ thiết bị phần cứng sẽ về đến Hồ Chí Minh trong quý 1 năm 2026 và DC số 2 sẽ chính thức đi vào hoạt động trong quý 2. Về phần mềm, DNSI sẽ tiếp tục đầu tư hoàn thiện hệ thống phần mềm nhằm tối ưu tốc độ xử lý lệnh và nâng cao trải nghiệm giao dịch của khách hàng. Cùng với đó, DNSI sẽ tiếp tục đầu tư vào các mảng quan trọng khác như bảo mật hệ thống, đáp ứng yêu cầu an toàn thông tin, mức độ sẵn sàng của hệ thống cũng như nâng cao khả năng mở rộng của hệ thống để đáp ứng số lượng khách hàng ngày càng tăng. Vâng ạ, xin cảm ơn bà Nguyễn Ngọc Linh. Câu hỏi tiếp theo sẽ về hoạt động tự doanh của DNSI. Câu hỏi từ nhà đầu tư Quang Sơn ạ. Trong năm 2025, doanh thu từ hoạt động tự doanh, lãi từ hoạt động bán tài sản tài chính ghi nhận mức tăng trưởng mạnh. Công ty đánh giá như thế nào về mảng này và danh mục tự doanh của công ty như thế nào? Kết quả năm 2025 ra sao? Kế hoạch trong năm 2026 của công ty với mảng tự doanh như thế nào? Vâng ạ, với câu hỏi về tự doanh thì chúng tôi xin được kính mời bà Nguyễn Thị An Ninh sẽ đại diện DNSI trả lời. Xin kính mời bà. Xin cảm ơn câu hỏi của quý nhà đầu tư. Trong năm 2025 thì doanh thu từ hoạt động tự doanh, lãi từ hoạt động bán tài sản tài chính thì đã ghi nhận một mức tăng trưởng rất là mạnh của DNSI. Trong năm 2025 thì thị trường cũng có nhiều các yếu tố thuận lợi để giúp cho toàn ngành chứng khoán có một kết quả kinh doanh tốt hơn đối với hoạt động tự doanh. Đối với công ty chứng khoán DNSI, vào năm 2025 thì hoạt động tự doanh của DNSI đã chiếm đến 36% trong tổng lợi nhuận của công ty. Và đối với DNSI chúng tôi thì luôn kiên định với định hướng là công ty chứng khoán lấy dịch vụ phục vụ cho các nhà đầu tư và các nhà đầu tư chuyên nghiệp dựa trên nền tảng công nghệ. Đối với hoạt động tự doanh, chúng tôi xác định là nắm giữ các cái cổ phiếu chung dài hạn có yếu tố cơ bản tốt và có khả năng sinh lời trong dài hạn. Về hạn mức đầu tư, chúng tôi cũng xác định là không phân bổ nguồn vốn lớn cho mảng này và giữ ở mức dưới 10% trên vốn chủ sở hữu trong hoạt động tự doanh này. Cảm ơn bà Nguyễn Thị An Ninh với phần trả lời vừa rồi ạ. Sau đây thì chúng ta sẽ có một câu hỏi về mảng chứng khoán phái sinh. Câu hỏi từ nhà đầu tư Hương Giang Nguyễn. Phái sinh đang đóng vai trò như thế nào trong chiến lược tăng trưởng của DNSI và liệu có rủi ro phụ thuộc quá lớn vào mảng này hay không? Với câu hỏi này thì chúng tôi xin được kính mời bà Nguyễn Ngọc Linh sẽ đại diện trả lời ạ. Xin kính mời bà. Phái sinh là mảng tăng trưởng tốt và cũng là một dấu ấn đặc trưng của DNSI trong vòng 2 năm trở lại đây. Trong 2025, các sản phẩm phái sinh của DNSI tập trung vào cải tiến giao diện và trải nghiệm đặt lệnh theo hướng thân thiện hơn với người dùng, đồng thời tối ưu tốc độ xử lý nhằm đáp ứng nhu cầu giao dịch nhanh của nhà đầu tư. Với kết quả đạt được, tính cả năm 2025, thị phần giao dịch phái sinh của DNSI đạt 21,47% và tiếp tục đặt kế hoạch nâng thị phần lên 30% trong năm nay. Năm 2026, DNSI tiếp tục phát triển game lướt sóng phái sinh với nhiều cải tiến mới hơn, trong đó có việc bổ sung các đấu trường livestream định kỳ hàng tháng nhằm tăng tính tương tác và thu hút nhà đầu tư. Đồng thời, công ty sẽ đẩy mạnh hợp tác với các đối tác và ra mắt Open API thế hệ thứ 2 và co-host đối với các đối tác đặt server cùng để tiết giảm thời gian xử lý lệnh. Tuy nhiên, DNSI không định vị phái sinh là trụ cột duy nhất. Song song với đó, chúng tôi chủ động đa dạng hóa nguồn thu thông qua chứng khoán cơ sở, hoạt động margin được kiểm soát chặt chẽ. Nhìn chung, DNSI xây dựng một cơ cấu doanh thu cân bằng, bền vững và không phụ thuộc vào bất kỳ một mảng kinh doanh đơn lẻ nào. Xin cảm ơn bà Nguyễn Ngọc Linh ạ. Và câu hỏi tiếp theo tôi nhận được đến từ nhà đầu tư Quỳnh Nguyễn. Đó là kết quả triển khai sản phẩm Trading Ideas và Sense của DNSI thực tế có điểm nào nổi bật trong năm 2025? Và DNSI có chiến lược phát triển thêm sản phẩm trong năm 2026 hay không? Với câu hỏi này thì chúng tôi xin mời bà Nguyễn Ngọc Linh sẽ đại diện trả lời ạ. Xin kính mời bà. Trading Ideas hay còn gọi là ý tưởng đầu tư thì là sản phẩm thu phí thuê bao subscription của DNSI tiên phong đầu tiên ở trên thị trường, được định vị như một công cụ đồng hành dành cho nhà đầu tư chưa có kinh nghiệm. Sản phẩm cung cấp các khuyến nghị mua bán, theo dõi với giao diện trực quan, thể hiện đầy đủ hành trình đầu tư từ thời điểm mở deal cho đến khi mà nhà đầu tư đóng khuyến nghị. Cơ chế chốt lời và cắt lỗ được thiết kế linh hoạt, bám sát diễn biến thị trường thay vì áp dụng các ngưỡng cố định như nhiều sản phẩm tương tự khác. Sau 10 tháng triển khai, ý tưởng đầu tư đã ghi nhận trên 10.000 người dùng, tỷ lệ chuyển đổi từ dùng thử
sang trả phí đã đạt 29%, cao hơn so với tỷ lệ chuyển đổi benchmark ở các mô hình fintech khác là 19%. Về hiệu quả đầu tư thì tỷ lệ thắng của các khuyến nghị của chúng tôi là đạt 65,6%. Như vậy là với 370 deal được khuyến nghị thì chúng tôi có 240 deal mang lại lãi cho khách hàng. Hiệu suất đầu tư của cả danh mục khuyến nghị đạt 56% của năm 2024 và trong năm nay thì là toàn danh mục đạt 21%. Đối với Sense, trang cảm nhận thị trường, thì năm nay chúng tôi có một sự tăng trưởng vượt trội về số lượt người dùng mới khi đạt 1,9 triệu lượt dùng, đã tăng gần 4 lần so với lại năm ngoái, cho thấy mức độ tiếp cận và sự quan tâm ngày càng lớn từ cộng đồng nhà đầu tư đối với trang cảm nhận thị trường. Bước sang năm 2026, DSE đặt mục tiêu tăng trưởng 200% cho sản phẩm ý tưởng đầu tư. Đồng thời, công ty dự kiến triển khai các sản phẩm mới theo hướng đầu tư chủ động dựa trên dòng tiền nhằm mở rộng tiếp cận với nhóm khách hàng chủ động, hay còn gọi là Active Trader. Với Sense thì chúng tôi sẽ tiếp tục nâng cấp tính năng so sánh các cổ phiếu trong ngành, hỗ trợ khách hàng phân loại và đánh giá chất lượng doanh nghiệp, từ đó đưa ra các quyết định đầu tư hiệu quả và dễ dàng hơn. Xin cảm ơn bà Nguyễn Ngọc Linh. Và tiếp theo thì chúng ta có câu hỏi từ nhà đầu tư Phạm Duy Hải. Câu hỏi như sau ạ. Trong năm 2025, DNSE tham gia các đợt phân phối IPO trên thị trường với vai trò như thế nào? Hiệu quả triển khai ra sao? Và đâu là lý do khiến DNSE lựa chọn tham gia phân phối? Với nội dung này, tôi xin được kính mời bà Nguyễn Ngọc Linh, Tổng Giám đốc DNSE sẽ đại diện trả lời ạ. Xin kính mời bà. Xin cảm ơn bạn. Trong năm 2025 thì chúng tôi đã có mặt ở các đợt phân phối IPO lớn với vai trò là đại lý phân phối, tận dụng lợi thế về nền tảng công nghệ và tập khách hàng lớn của chúng tôi là tập khách hàng cá nhân, thì chúng tôi đã tham gia với vai trò là nhà phân phối online với một số thương vụ như là TCX, VCK, PPX và HPA. Qua đó thì hỗ trợ doanh nghiệp tiếp cận hiệu quả và nhanh chóng với lại nhóm nhà đầu tư cá nhân. Riêng 3 đợt phát hành của những công ty chứng khoán như là TCX, VCK và VPX thì DNSE đã phân phối cho gần 1.700 nhà đầu tư cá nhân, thì cho thấy hiệu quả từ mô hình phân phối IPO trực tuyến trên nền tảng công nghệ của chúng tôi. Về hiệu quả, các đợt phân phối này đã ghi nhận mức độ quan tâm và tỷ lệ phân phối khá là tích cực, đặc biệt từ nhóm nhà đầu tư quen thuộc với các sản phẩm số và quy trình đăng ký hay là quy trình thanh toán trực tuyến. Điều này cho thấy mô hình phân phối dựa trên công nghệ giúp tối ưu chi phí, rút ngắn thời gian triển khai và nâng cao trải nghiệm nhà đầu tư. Về mặt chiến lược, chúng tôi tham gia hoạt động phân phối IPO không chỉ nhằm tạo thêm nguồn thu mà còn để hoàn thành hệ sinh thái sản phẩm đầu tư, gia tăng mức độ gắn kết với khách hàng và tích lũy kinh nghiệm trong mảng thị trường vốn. Xin cảm ơn bà Nguyễn Ngọc Linh với phần trả lời vừa rồi ạ. Và sau đây thì chúng ta sẽ có câu hỏi từ nhà đầu tư Minh Ngọc như sau ạ. Động lực tăng trưởng lợi nhuận chính của DNSE hiện nay đến từ đâu? Vâng ạ, với câu hỏi về động lực tăng trưởng lợi nhuận thì tôi xin được kính mời bà Nguyễn Thị Hàn Ninh sẽ đại diện DNSE trả lời ạ. Xin kính mời bà. Thay mặt ban điều hành cũng xin được trả lời cái câu hỏi của bạn như sau. Về động lực tăng trưởng lợi nhuận chính của DNSE cho đến từ đâu thì ở thời điểm hiện tại, cơ cấu doanh thu hoạt động của DNSE được đóng góp lớn nhất bởi 3 mảng chính là hoạt động cho vay margin, ứng trước tiền bán, hoạt động môi giới và hoạt động kinh doanh nguồn vốn. Mảng cho vay margin đạt doanh thu 556 tỷ đồng, chiếm tỷ trọng lớn nhất là 38% trong năm 2025. Phản ánh nhu cầu sử dụng đòn bẩy của khách hàng duy trì ở mức cao. Doanh thu môi giới đạt 413 tỷ đồng, chiếm 28,3% và tỷ trọng thì đứng thứ hai, đóng góp bởi sự cải thiện của thanh khoản của thị trường trong năm 2025. Và hiệu quả khai thác khách hàng tốt hơn. Cuối cùng là hoạt động kinh doanh nguồn vốn đạt doanh thu 304 tỷ đồng và xếp thứ 3 với tỷ trọng là 20,8%. Bên cạnh đó thì DNSE tiếp tục hoàn thiện hệ sinh thái sản phẩm công nghệ đa dạng giúp giữ chân khách hàng, thêm tài sản quản lý và giá trị giao dịch tại DNSE. Trong thời gian vừa qua thì các sản phẩm như là AI Broker, ENSA hay là Sense, lệnh AI đã và đang đón nhận được nhiều phản hồi tích cực từ khách hàng. Chúng tôi không cạnh tranh bằng lãi suất giá rẻ, mà chúng tôi tin rằng là hệ sinh thái sản phẩm công nghệ tài chính toàn diện sẽ giúp DNSE nâng cao tính bền vững, giảm biến động lợi nhuận và tạo ra nền tảng tăng trưởng dài hạn. Cũng xin cảm ơn bạn về câu hỏi này. Cảm ơn bà Nguyễn Thị Hàn Ninh với phần trả lời vừa rồi ạ. Và sau đây thì chúng tôi nhận được câu hỏi của nhà đầu tư Dương Tuấn Tài với nội dung như sau. Trong bối cảnh thị trường nhiều biến động, DNSE đã lựa chọn chiến lược nào để duy trì tăng trưởng lợi nhuận một cách bền vững? Và câu hỏi này thì chúng tôi xin được kính mời bà Nguyễn Ngọc Linh, Tổng Giám đốc DNSE sẽ đại diện DNSE trả lời ạ. Xin kính mời bà. Trước các giai đoạn thị trường nhiều biến động,
DNSI vẫn luôn kiên định với mục tiêu tăng trưởng dựa trên hoạt động cốt lõi thay vì phụ thuộc vào tự doanh. Công ty chỉ duy trì danh mục tự doanh với một tỷ trọng cố định nhằm mục tiêu quản trị dòng tiền và ổn định tài chính, chứ không xem đây là động lực tăng trưởng lợi nhuận. Thay vào đó thì DNSI tập trung nguồn lực để phát triển sản phẩm và dịch vụ phục vụ nhà đầu tư, đặc biệt là các sản phẩm dựa trên công nghệ. Cách tiếp cận này thì giúp chúng tôi tạo ra nguồn thu ổn định gắn với nhu cầu thực của khách hàng và ít phụ thuộc vào những biến động ngắn hạn của thị trường. Chiến lược hạn chế rủi ro từ tự doanh kết hợp với việc đầu tư vào sản phẩm dịch vụ cho phép DNSI duy trì hiệu quả kinh doanh và biên lợi nhuận ngay cả khi thị trường không thuận lợi, đồng thời tạo nền tảng tăng trưởng bền vững trong trung và dài hạn. Xin cảm ơn bà Nguyễn Ngọc Linh với phần trả lời vừa rồi. Và tiếp theo sẽ là một câu hỏi về chiến lược tăng vốn của DNSI. Câu hỏi đến từ nhà đầu tư Trần Đức Mạnh ạ. Kế hoạch tăng vốn của công ty hiện đang triển khai như thế nào và mục đích sử dụng của đợt huy động vốn như thế nào? Với câu hỏi này thì tôi xin mời bà Nguyễn Thị An Ninh sẽ trả lời ạ. Xin kính mời bà. Về kế hoạch triển khai tăng vốn của DNSI, như các quý vị cũng đã biết, thì DNSI đã được Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đồng ý cấp phép cho chúng tôi được huy động tăng vốn với tỷ lệ là có 4 cổ phiếu thì được mua 1 cổ phiếu. Và công ty thì đang thực hiện đợt chào bán này và huy động dự kiến là 1.284 tỷ đồng. Thì nguồn vốn này dự kiến thì được sử dụng cho các mục đích bao gồm cho khách hàng vay tiền mua chứng khoán để thực hiện giao dịch ký quỹ, cho khách hàng ứng trước tiền bán và đầu tư vào trái phiếu, đầu tư vào chứng chỉ tiền gửi và các giấy tờ có giá khác. Chúng tôi tin rằng với số tiền huy động vốn có được thì DNSI sẽ có thêm các tiềm lực về tài chính đủ mạnh để đảm bảo cho kế hoạch kinh doanh rất là thách thức của chúng tôi năm 2026. Xin được cảm ơn. Vâng ạ, xin cảm ơn bà Nguyễn Thị An Ninh với phần trả lời vừa rồi. Và sau đây thì nối tiếp nội dung về vấn đề huy động vốn thì chúng tôi nhận được câu hỏi từ nhà đầu tư Đức Hiếu Nguyễn với nội dung như sau. Điều gì dẫn đến nhu cầu huy động vốn phát sinh trong thời gian gần đây của DNSI và cơ sở nào được công ty sử dụng để xác định mức giá chào bán 15.000 đồng? Và câu hỏi này thì tôi xin được kính mời bà Nguyễn Thị Hàn Ninh sẽ đại diện DNSI trả lời ạ. Xin kính mời bà. Về nhu cầu huy động vốn của DNSI, chúng tôi thì xuất phát từ bối cảnh của thị trường chứng khoán Việt Nam bước sang một giai đoạn phát triển mới trong năm 2026 với sự chuẩn bị triển khai cơ chế giao dịch mới của thị trường như là giao dịch xuyên trưa, giao dịch T0 qua hình thức trả bán trở về, vay cho vay chứng khoán và bán khống có kiểm soát, dự kiến sẽ làm gia tăng đáng kể cái nhu cầu sử dụng vốn, đòn bẩy tài chính và thanh khoản có thể đạt mức từ 60.000 đến 80.000 tỷ đồng so với mức từ 30 đến 40.000 tỷ đồng hiện nay. Trên cơ sở đó thì DNSI chúng tôi cũng đã chủ động tăng cường nguồn vốn nhằm đáp ứng kịp thời nhu cầu khách hàng trong các nghiệp vụ cốt lõi như là cho vay giao dịch ký quỹ, ứng trước tiền bán, chứng khoán. Việc huy động vốn trong giai đoạn này là bước chuẩn bị mang tính chất chiến lược nhằm bảo đảm năng lực cung ứng vốn ổn định, tuân thủ các yêu cầu về an toàn tài chính và quản trị rủi ro, đồng thời cho phép DNSI tận dụng được hiệu quả các cơ hội tăng trưởng năm 2026 và các năm tiếp theo. Còn về mức giá chào bán 15.000 đồng trên một cổ phiếu, được công ty xác định dựa trên cơ sở giá trị sổ sách, book value, đồng thời kết hợp một mức premium hợp lý phản ánh nền tảng tài chính, khả năng sinh lời và triển vọng tăng trưởng của DNSI. Cụ thể là tại thời điểm tháng 11 năm 2025, giá trị sổ sách của mỗi một cổ phiếu của DNSI đạt khoảng 12.600 đồng trên một cổ phần. Bên cạnh đó thì mức giá chào bán được xác định thấp hơn so với giá thị trường nhằm tạo sức hấp dẫn cho cổ đông hiện hữu. Giá đóng cửa của cổ phiếu DNSI tại ngày 7 tháng 1 năm 2026 là 24.500 đồng trên một cổ phiếu. Theo đó thì giá chào bán là 15.000 đồng, tương đương với mức chiết khấu là gần 39% so với thị giá. Việc xác định mức giá này là nhằm đảm bảo lợi ích và động lực tham gia của cổ đông hiện hữu, giảm thiểu rủi ro thực hiện và nâng cao khả năng thành công của đợt phát hành. Đặc biệt là trong bối cảnh thị trường sắp tới có nhiều đợt huy động vốn với quy mô lớn, bao gồm các đợt phát hành của các công ty chứng khoán như là SSI, MBS, Vietcap và cũng như là 3 thương vụ IPO lớn như chúng ta đã biết như là TCBS, VPBank và VPS. Xin cảm ơn bà Nguyễn Thị Hàn Ninh ạ. Và sau đây thì sẽ là câu hỏi cuối cùng đến từ nhà đầu tư Hoàng Nam. Câu hỏi như sau ạ. Kế hoạch kinh doanh cho năm 2026 mà DNSI đặt ra là bao nhiêu? Và với câu hỏi về kế hoạch kinh doanh thì tôi xin được kính mời bà Nguyễn Thị Hàn Ninh sẽ đại diện trả lời. Xin kính mời bà. Xin cảm ơn câu hỏi của quý nhà đầu tư về kế hoạch kinh doanh của DNSI cho năm mới 2026. Và tiếp nối thành công của năm 2025, DNSI chúng tôi thì năm nay, năm 2026 cũng đặt ra một kế hoạch kinh doanh rất thách thức để có thể phù hợp với cái điều kiện kinh doanh mới. Trong đó thì chúng tôi dự kiến là năm 2026 doanh thu của công ty đạt 1.736 tỷ đồng và tăng hơn 18,4% so với năm 2025 và lợi nhuận trước thuế đạt 550 tỷ đồng, tương ứng tăng 61,8% so với năm 2025 với tỷ suất sinh lời trên vốn chủ sở hữu ROE là 8%
và kế hoạch cổ tức ở mức tối đa là 7%. Về kế hoạch kinh doanh này thì Hội đồng Quản trị chúng tôi sẽ trình Đại hội cổ đông tại Đại hội cổ đông thường niên năm 2025 để được xin thông qua. Và xin được cảm ơn câu hỏi của bạn và cảm ơn các quý vị nhà đầu tư. Thưa quý vị, vừa rồi là câu hỏi cuối cùng kết thúc phần trao đổi trực tiếp với ban lãnh đạo Công ty Cổ phần Chứng khoán DNSI. Xin trân trọng cảm ơn bà Nguyễn Ngọc Linh và bà Nguyễn Hiền Ninh với phần trả lời vừa rồi. Và kính thưa quý vị, do thời lượng của chương trình đã hết, chúng tôi xin được dừng buổi công bố kết quả kinh doanh năm 2025 của Công ty Cổ phần Chứng khoán DNSI, mã chứng khoán DSI tại đây. Chúng tôi xin chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi cũng như là đặt câu hỏi từ quý nhà đầu tư. Chúng tôi hy vọng sẽ tiếp tục nhận được sự ủng hộ, đồng hành quý báu của quý vị trong thời gian tới. Với chiến lược và mục tiêu đã đặt ra trong năm 2026, cùng với nỗ lực của toàn thể đội ngũ, thì chúng tôi kỳ vọng sẽ tiếp tục phát huy những thế mạnh nổi bật về công nghệ, cũng như là mang đến những dịch vụ tài chính ngày càng hoàn thiện và tiên phong, đem lại lợi ích lớn nhất cho khách hàng, đối tác và cổ đông. Chúng tôi xin kính chúc quý khách hàng, quý cổ đông, quý đối tác, quý nhà đầu tư một năm mới mạnh khỏe, hạnh phúc và thành công. Xin hẹn gặp lại quý nhà đầu tư tại những sự kiện công bố kết quả kinh doanh tiếp theo của Công ty Cổ phần Chứng khoán DNSI. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.